Hi everyone, welcome to MyHangCanada channel. Chào mọi người đến với kênh MyHang. Today I'm making Sirloin Vietnamese Salad. Hôm nay mình làm một món bò xà lăng. I chop up 3 cloves of garlic and then stir fry until golden brown. Pour in sirloin. And then add half teaspoon of pepper and 2 tablespoons of oyster sauce. That's it. Bầm 3 tép tỏi, xào cho nó vàng, xong bỏ cái bò vô. Cho nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh dầu hào. Vậy thôi, vừa đơn giản mà cũng sẽ là ngon. How well you want your sirloin to be done is up to everyone. Thịt bò mới chín cỡ nào thì tùy ý thích của mọi người ha. While I'm doing this, I have soaked sliced onion with vinegar and some sugar to make onion pickle. Trong lúc mình làm cái này mình cũng đã ngâm hành tây với giấm với chút đường để làm hành tây chua. Some people like eat onion as it is, but pickle it will taste better. Nhiều người thì thích ăn hành tây sống nhưng mà làm cho nó chua thì ngon hơn. It's one easy and quick dish to make, and it also tastes delicious. Món này làm vừa nhanh vừa dễ mà ngon nữa ha. Here it is: green lettuce, tomatoes, pickled onions, topped with sirloin, and sweet and sour sauce for dipping. You can eat it as a salad or with rice. Like, please share, and subscribe. Thích xin chia sẻ, đăng ký kênh mình. Thanks for watching.